Lúc đầu mình cứ sợ là trời ơi lỡ không vô được cái sao phải vòng về lại hả. Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh video của mình. Sorry đây, và đây là mẹ của con mình. Đã lâu lắm rồi mình mới quay lại kênh Sorry này. Cái clip gần nhất của mình là cái clip make up áo dài từ trước Tết, rồi sau đó từ sau Tết là mình nghĩ đến bây giờ luôn để mình tập trung ôn thi TOEIC 2. Như các bạn đã thấy trên tiêu đề thì hôm thứ chủ nhật vừa rồi là mình với mẹ mình vừa mới thi xong TOEIC 2 ở trường Đại học Hồng Bàng. Nói chung là cái quá trình mà đi lên vòng thi nó rất là hồi hộp luôn á. Lúc đó là mình thấy trên cái tờ giấy thông báo là 12 giờ 20 là phải có mặt ở phòng thi. Thì trước đó mình với mẹ mình đã suy nghĩ là 11 giờ rưỡi là phải bắt đầu ra khỏi phòng rồi, ra khỏi nhà. Thì ra khỏi nhà rồi cái đến nơi khoảng 12 giờ kém 10 hoặc là 12 giờ là vừa. Đúng rồi. Cái 11 rưỡi định ra khỏi nhà mà tự nhiên lúc đó bận làm đồ ăn trưa cho ông bà ngoại rồi dọn dẹp đủ thứ. Cái lúc mà đi ra khỏi nhà lúc đó là 12 giờ kém 10. Trời ơi, mà trước đó mình nói với mấy bạn là phải đi đến sớm, cho nên mình khuyên mấy bạn nên đến sớm, nên ngồi ở trong phòng thi. Ví dụ 9 giờ 10 là đóng cửa nên ngồi trong phòng thi lúc 9 giờ đi để cho mình thoải mái, chứ mình đến gấp quá mình lại cảm thấy bất an nữa. Cái hôm trước mẹ mình lại hơi chủ quan. Cái 12 giờ kém 10 mới đi. Cái chuyện cứ chút không mà cuối cùng cái là nó bị lố giờ cái giờ ra khỏi nhà so với dự định. Đến nơi là 12 giờ 2 phút 3 phút gì đó. Gửi xe xong là khoảng 12 giờ 5. Mà 12 giờ 20 phải có mặt trong phòng mình là mấy bạn đủ biết là cái khoảng thời gian đó nó cam go chừng nào, là tại vì không phải là mình đi lên phòng thi không mà mình phải lên tầng 1. Rồi sau đó hỏi là mình ở cái lầu mấy rồi sau đó mình mới đi thang máy lên tầng đó để mình thi. Thì lúc đó là ở dưới tầng B2 á thì mình thấy thang máy cũng có nhiều người đợi, tại vì mình nhớ lần trước là mình đi thang bộ xuống á. Đúng rồi. Thì chắc phải có thang bộ lên tầng 1. Cái mình thấy một cái thang thoát hiểm cái đi vô đó. Cái xong lên tầng 1 cái gặp một bác thì hỏi là bây giờ hỏi thử xem là cái đường đi ra sảnh á là như thế nào, mà hình như cái bác đó không biết hay sao á, mình nói không biết không đúng mà không có hiểu được ý mình, tại mình kêu là đi ra phía trước mà bác đó chỉ cái đường mà đi ra cái phía nào đó, mình đi lòng vòng cái là không kiếm được ra cái tầng phía trước, cái là cuối cùng cái là lằn quanh chui tọt lại cái đường thang thoát hiểm đó. Rồi xong đi thang thoát hiểm lên tầng 2 cái điện thấy đóng cửa hay là tầng 1 vậy đó, cái thấy không có mở được nữa, cái mình kiểu chết rồi phải đi xuống lại dưới tầng B2 để rồi lấy thang máy lên tầng 1 để cho nó an toàn. Cái lại tốn mất thời gian đi từ tầng 2 xuống tầng B2 xong rồi xuống thang máy, cái đợi cũng nhanh, cái cũng vô xong lên tầng 1. Tầng 1 hả? Trời ơi, lúc mà lên thang máy mở cửa ra là thấy trời ơi một hàng người mà nó nhiều, mình nói tôi cũng hơi giống như là cái đợt mà người dân mình mà đi mua vé hay mấy cái đợt lẻ, có 2 hàng đi vô 2 thang máy ha, mà kiểu mình vừa đi ra là có vài người đi vô, nhưng mà do thang máy từ dưới B lên đó thì nó cũng cứ đông thì lúc nào cũng đông vô, cho nên là vô ít người khoảng vài người thôi. Đúng rồi, cái thứ tự cái sau đó mình thấy trời ơi sao đông vậy, rồi lỡ lên không kịp nữa rồi sao. Cái mang tâm trạng thấp thỏm nó đi ra sảnh để mà hỏi anh là ở. Đúng rồi, thì anh nói là mình với mẹ mình là tầng 12. Cái mình ok, cái quay lại hàng, cái xếp hàng, cái tự nhiên thấy lúc đó là trời ơi hàng gì mà dài quá, chứ cũng cỡ 30 người 30 người mà mỗi lần chỉ có vài 3-4 người được vào thang máy thôi, mà lúc đó là cũng 12 giờ 10 rồi đó. Cái mình đúng khoảng rồi, cái mình nói mẹ mình là hay đi thang bộ lên thang 10 lần 12 không? Rồi. Tại vì mình cũng hay đi thang bộ nên không sao, mà không biết mẹ mình sao. Mình cũng làm gan, mình nói tôi đi. Có khi mình leo lên tầng 12 coi là trước những cái người mà người ta đang chờ thang ở đây luôn không chừng. Đúng rồi, xong rồi mình đi ra cái thang bộ, rồi đi mẹ mình vừa đi vừa thở lên tầng 12 luôn, mà kiểu cứ mình không dám nhìn đồng hồ tại vì mình sợ là nó trễ. Mình cũng không biết tại sao mình lại không nhìn đồng hồ, nếu mà có đi vừa mới có lên và mình leo cuối cùng là lên. Lúc mà đi thang bộ lên á thì ở mấy cái tầng đầu á thì mình thấy khóa cửa. Cái mình sợ là trời lỡ lên tầng 12 mà nó khóa cửa một cái giống như hồi nãy mà đi lộn lên xong rồi phải vòng xuống dưới lại đi lấy bắt thang máy nữa thì tính sao đây trời. Cái may mà lên tầng 12 thấy có cửa mở, không thấy trước đó có một người đi vào, xong đi vô cái lúc đi vô thì tại vì đi thang thoát hiểm nên không thấy có cái bàn trước đó để nói là mình ở phòng mấy. Mới ban đầu thì nó hơi vắng cho nên là thì nhìn giáo giác đi chỗ nào hơi đông người á mới là thấy được cái hành lang bắt đầu hơi đông người rồi mình mới đi tìm phòng. Xong lúc đi tìm phòng á thì là đi vài ở cái thứ 2 thứ 3 là thấy số dân của mình, mẹ mình ở thứ 2 với thứ 3. Xong đi vô thấy cũng còn một vài người còn đi sau nữa, lúc vô là cỡ 12 giờ mấy đó, 17 18 gì đó, cỡ 12 giờ 18 mới có mặt trong phòng. Trời lúc đầu mình cứ sợ là trời ơi lỡ không vô được cái sao phải vòng về lại hả. Lần nào cũng có chuyện. Lần trước bình thường mà, lần trước suôn sẻ mà. Lần trước suôn sẻ hả? Lần trước là đi sớm thi TOEIC 1 là không có ai luôn á. Ủa vậy hả? TOEIC 1 là vắng, đi vô thang máy lên cái bèo luôn, còn này TOEIC 2 chả hiểu sao lại đông. Mình nghe nói có mấy bạn ở ngoài Hà Nội phải bay vào Sài Gòn để thi nữa. Ở cái phòng thi này thì mẹ mình vẫn tiếp tục là người lớn tuổi nhất,
trong phòng thì chắc người lớn thứ hai là sinh năm 93. Đúng rồi, 93 93 xong một vài người, 2-3 người 94, rồi xong đến 97, 98, 99, 2000. Coi như là bé út nhất là 2001. Lúc đó Bưởi với Thi nghe Thi biết xong thì có đang được break 30 phút. 30 phút. Thì có sau khi đi vệ sinh các thứ rồi thì mẹ mình với mình còn thời gian á, cái mẹ mình ra ngoài danh sách lúc đó có mới coi thử ngày sinh. Cái lúc đó có một cái chị khác, chị hay bạn gì đó đấy đứng bên cạnh mẹ mình, lúc mà mình đi vô phòng rồi, cái đứng cạnh mẹ mình, cái tự nhiên hỏi ủa chị là người này đúng không, mà chỉ vô một chị nào đó sinh năm 93. Tại vì cái bạn đó nhìn sơ qua thì thấy là năm 93 là khi có vẻ như là lớn tuổi nhất, là mình thì bịt cái mặt nè, mình bịt cái khẩu trang thì bảo là chứ không có đâu em, chị hả là già nhất lớp này luôn á, 70 luôn á. xong rồi chị đó đúng kiểu hoảng hốt luôn, ủa kiểu rồi không biết xưng hô sao á, rồi chị đó đi vô phòng. Cái này cũng thấy mắc cười. Đã vậy thì xong rồi còn đi đảo mấy cái lớp khác để coi thì có ai ngang tuổi mình hoặc già bằng mình đi không, mà thấy toàn là 82, 83 chứ còn mà năm 77 như mình nó hơi cổ hiếm sao. Bây giờ mẹ mình sẽ đợi kết quả. Cái lúc thi thì mình lúc đầu mình đặt mục tiêu là tao biết 5, nhưng mà sau khi thi thì chắc là mình cỡ ít nhất là 4. Cả nhất thì không biết, có thể 5, nhưng mà mình nghĩ là mình hướng về 4 hơn, không biết mình thì cỡ đây coi thử là 3 thì mình nghĩ là một là 3 thì ở cái mức độ cao của cái 3 á, chứ còn nếu mà hên chắc được lên lọt vô cái sàn của cái 4. Đến ngày đó mình sẽ quay thử cái clip react nữa nha. Các bạn nhớ đón xem nha. Cảm ơn các bạn xem cái video này, và nếu các bạn thích video này thì đừng quên bấm like hoặc là rồi sau đó bấm subscribe cho con mình kênh của